Lâu rồi không gặp, mong bạn vẫn bình an đi qua những ngày mưa giông. Mình vẫn ở đây, bắt đầu mỗi sáng bằng một lời cảm ơn vì đã có thêm một ngày nữa để tiếp tục hành trình này. Gần đây, mình nghĩ nhiều về việc sống nhiều hơn, không phải sống lâu hơn, mà là sống tỉnh thức hơn. Nhận ra từng nhịp thở, từng khoảnh khắc, như lúc hít sâu, lúc tâm trí thật sự trở về với mình. Một ngày có thể trôi qua rất nhanh nếu chúng ta sống trong vô thức, vừa mở mắt đã cầm điện thoại, bị cuốn vào câu chuyện của người khác trước cả khi kịp lắng nghe chính mình. Để không bị kéo đi, mình học cách để tâm vào những điều nhỏ bé, thiền 10 phút khi thức dậy, viết vài dòng ghi chú trong một ngày, uống thức uống tốt cho cơ thể, tưới cây, cho mèo ăn, làm bữa sáng, chuẩn bị quần áo gọn gàng. Khi không đủ tỉnh thức, ta dễ rơi vào tất bật và đối phó. Mình học cách sống trọn vẹn từng khoảnh khắc để không chỉ tồn tại mà thật sự được sống. Nhân dịp này mình đang chuẩn bị sinh nhật cho người thân. Mình muốn đổi vị nên làm một chiếc bánh rau câu trái cây, nhẹ, mát, nhiều vitamin C và đủ màu sắc nhiệt đới như xoài, nho, dâu, cam, quýt. Thật ra mình không giỏi bếp núc nên phải thử vài lần mới ra được phiên bản ưng ý. Công thức chi tiết mình để ở phần bình luận, và nhìn chung rau câu dẻo là lựa chọn dễ làm nhất. Chỉ cần trộn bột rau câu và đường cho đỡ vón, khuấy đều vào nước để nghỉ 10 đến 15 phút rồi đun lửa nhỏ đến lúc sôi nhẹ. Ở một nồi khác, đun sữa tươi ở lửa nhỏ đến khi sôi thì cho hỗn hợp rau câu vào. Khi hỗn hợp nguội bớt, có thể cho thêm một hũ sữa chua. Sau đó xếp trái cây vào khuôn, đổ hỗn hợp rau câu lên, không cần cầu kỳ từng lớp, cứ để tất cả hòa vào nhau một cách tự nhiên. Xong thì để vào tủ lạnh 4 đến 5 tiếng và đợi thành phẩm. Mình thích cảm giác nấu một bát cháo đậu những ngày cơ thể chưa khỏe hẳn sau cơn cảm. Một bài học nhỏ về việc học lại cách thương mình. Chỉ cần vài nguyên liệu quen thuộc như đậu đỏ, yến mạch và muối là đã có một bát cháo bổ dưỡng. Người ta nhìn thấy một bát cháo đơn giản, nhưng với mình, đó là hành trình tập quan tâm chính mình một cách có trách nhiệm. Đậu đỏ phải ngâm trước một ngày, nếu quên, coi như thôi khỏi nấu. Nên muốn có một bát cháo ngon, mình phải nghĩ cho cơ thể của ngày mai, chứ không chỉ chiều cái muốn ngay bây giờ của hôm nay. Nghe thì nhỏ thôi, nhưng đó là cách mình tập làm người bạn tốt nhất của chính mình. Cách bố mẹ từng lo cho mình ngày nhỏ,
Giờ mình học làm điều đó bằng tay mình, bằng tình thương mình. Và mỗi lần múc cháo ra bát, mình lại nhớ bố mẹ từng là mái nhà ngoài kia, còn mình đang học cách trở thành mái nhà bên trong. Một bát cháo ấm, một buổi sáng bình yên là định nghĩa giản dị nhất của bình an. Trong những ngày thời tiết thất thường như dạo này, một cốc nước tía tô chanh mật ong luôn là cách mình tìm lại sự cân bằng từ bên trong. Nhà cửa sạch sẽ, robot và giám sát viên Leo cũng đã xong nhiệm vụ. Mình chuẩn bị ít giấy, trang trí bữa tiệc sinh nhật tại gia. Cùng xem thành quả, thưởng thức chiếc bánh xinh xắn với mình nha. Mong bạn và mình luôn được sống nhiều hơn.